Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì tôi sẽ tiến hành một bài kiểm thử khả năng tấn công của sĩ quan vừa mới xuất hiện ở phiên bản 14.1, đó chính là cô nàng này. Và trong bài kiểm thử ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đánh giá khả năng gây ra sát thương bằng cách tiêu diệt các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng của kẻ địch khi chúng muốn tấn công căn cứ của các bạn. Và các đối tượng được đem ra so sánh bao gồm hai cái sĩ quan khác là Thiên Thần Thép cộng với Lãng Tử Phiêu Bạt, được triển khai cho đơn vị pháo chống tăng của sư đoàn Tiên Phong. Với đơn vị pháo chống tăng này thì mình hiện tại đang cải tiến tối đa và sử dụng toàn bộ các linh kiện tốt nhất có thể có với các chỉ số tốt nhất, đồng thời được cải tiến tốt nhất và nâng cấp cả phần nguyên mẫu đến tối đa để đảm bảo được đúng cái điều kiện giống như thực tế mà một số người vẫn đang mong muốn, chứ mình không dùng các đơn vị level 1 giống như các bài kiểm thử trước đây các bạn nha. Và đối phương thì mình sẽ sử dụng một đơn vị xe tăng hạng siêu nặng, trong đó triển khai hai anh chàng sĩ quan là Trọng Tài, Thiên Tài cộng với lại Thủ Vệ Thiết Thành. Đây là hai cái sĩ quan được triển khai cho đơn vị xe tăng hạng siêu nặng. Và đơn vị xe tăng hạng siêu nặng của mình cũng được sử dụng ở trạng thái level 200, có khả năng đã được cải tiến tối đa, sử dụng các linh kiện tốt nhất có thể có tính đến thời điểm hiện tại của trong trò chơi game, và cũng được cải tiến tối đa. Ở trong bài kiểm thử của mình thì sẽ sắp đặt thêm một đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực đứng bên cạnh, bởi vì nó có sự tác động của kỹ năng Thiên Thần Thép để liệu rằng với những cái đối tượng đứng xung quanh cái căn cứ để mô phỏng cái tình huống tấn công thực tế nhất có thể, để xem lượng sát thương gây ra cho các đơn vị khác ngoài cái đơn vị xe tăng hạng siêu nặng này thì sẽ là bao nhiêu. Và trong cái quá trình mà chúng ta thực hiện các bài kiểm thử thì các bạn lưu ý chúng ta sẽ so sánh về mặt thời gian tiêu diệt đơn vị xe tăng hạng siêu nặng các bạn nha. Bởi vì khi chỉ có một đơn vị này tấn công thôi thì lượng độ bền duy nhất của đơn vị này nó vẫn giữ nguyên trong tất cả các bài kiểm thử. Cho nên nếu như việc so sánh sát thương kỹ năng sĩ quan so với sát thương của đòn tấn công thường, nó sẽ là khiên cưỡng, bởi vì không thể so sánh được, bởi vì cùng là một lượng độ bền gây ra mà. Đó. Còn nếu như mà các bạn mà muốn so sánh trong cùng một khoảng thời gian thì sĩ quan nào gây ra được nhiều lượng sát thương nhất thì có lẽ là sẽ hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Và trong các bài kiểm thử của mình thì các sĩ quan cũng không có học bất cứ một cái kỹ năng nào và cũng không có trang bị các cái trang bị sĩ quan để bài kiểm thử có được một cái khách quan nhất. Còn cái việc mà trang bị thêm các sĩ quan, học tập các kỹ năng hoặc là trang bị thêm các cái linh kiện, các trang bị nữa thì có lẽ là chúng ta sẽ phụ thuộc vào từng hoàn cảnh thực tế, bởi vì như thế thì cái bài kiểm thử của mình sẽ rất dài. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng xem cái bài kiểm thử đầu tiên các bạn nhá. Thì trong tất cả các bài kiểm thử thì mình chỉ cho duy nhất một đơn vị xe tăng hạng siêu nặng là tấn công thôi, còn đơn vị còn lại là đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực là đứng im. Đó, nó không tác động bất cứ điều gì đến cái căn cứ của chúng ta cả nhá. Mà lưu ý là tất cả các thứ khác không thay đổi, chỉ thay đổi duy nhất ba cái sĩ quan là cô nàng mới của chúng ta, Thiên Thần Thép và Lãng Tử Phiêu Bạt. Có vậy thôi. Còn tất cả các tham số của bài kiểm thử sẽ không thay đổi các bạn nhé. Đó. Rồi, đây là vòng kiểm thử đầu tiên với cô nàng mới này. Đấy, các bạn nhìn thấy. Đó, kết thúc luôn. Rồi, chúng ta đã có báo cáo chiến đấu đầu tiên. Đây là báo cáo chiến đấu và kết thúc trong vòng 50 giây. Thì trong báo cáo chiến đấu này các bạn đang được nhìn thấy là lượng sát thương do đơn vị pháo chống tăng của chúng ta gây ra là 258 triệu điểm sát thương. Và căn cứ là gây ra được từng này. Thì các bạn có thể nhìn thấy cái lượng sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra là 84,4 triệu. Trong khi đó lượng sát thương do các đòn tấn công thường gây ra là 174 triệu. Cái này là tổng lượng độ bền của đơn vị xe tăng hạng siêu nặng nhá. Đấy. Ok. Đây là lượng gây ra cho đơn vị xe tăng hạng siêu nặng này. Các bạn lưu cái màn hình này lại để chúng ta đến cái bài kiểm thử tiếp theo nhé. Rồi, để cho nó khách quan thêm thì mình sẽ lấy thêm một cái báo cáo chiến đấu đến từ anh chàng đối thủ để xem là cái khả năng hồi phục tạo ra khiên này của hai cái cặp đôi này là 85,7 triệu trong khoảng thời gian
là như thế này, 39 giây. Đấy, ở cái phe đối phương thì tạo được 85,7 triệu lượng độ bền của khiên. Đó, và sát thương nhận vào như thế này. Đấy, ok, để các bạn hoàn toàn có thể nhìn một cách khách quan nhất có thể. Đấy, lượng gây ra bởi đơn vị này là 145 triệu lượng độ bền. Đấy, và 27,6 triệu lượng sát thương từ kỹ năng sĩ quan gây ra như này. Sau cái báo cáo chiến đấu này nó lại khác so với cái bên nhận được bên gây ra đấy nhỉ. Có khả năng là nó do cái phần khiên này chống đỡ nữa. Thế nên là mình sẽ nhìn thấy nó khác nhau. Bởi vì là khiên nó đỡ được cái lượng sát thương kỹ năng sĩ quan. Đấy, cho nên nó không tính vào trong cái này. Đó, giải thích thêm để các bạn dễ hiểu. Rồi tiếp theo thì đến bài kiểm thử thứ hai mình sẽ thay thế bằng cô nàng thiên thần thép. Và kịch bản vẫn diễn ra như vậy thôi. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy ở đây. Thay bằng thiên thần thép nha. Đó. Thì như các bạn thấy là cô nàng thiên thần thép có thêm một cái kỹ năng gây ra sát thương lan cho các đơn vị đứng xung quanh. Ít nhất là một đơn vị đứng xung quanh là các bạn thấy là xe tăng chiến đấu chủ lực đấy, đã bị tiêu diệt rồi. Như vậy là về mặt gây ra sát thương thì cô nàng thiên thần thép khả năng là sẽ gây ra được nhiều sát thương hơn. Bởi vì nó còn gây ra cho những đơn vị đứng xung quanh nữa. Đấy. Nhưng chúng ta hãy cùng chờ xem là thời gian để tiêu diệt được đơn vị xe tăng hạng siêu nặng này là mất bao lâu. Đó, xong rồi. Rồi chúng ta sẽ cùng xem báo cáo chiến đấu nào. Đây là báo cáo chiến đấu lần thứ hai, vẫn là trong vòng 50 giây. Như vậy là về thời gian ở cái phía người đọc báo cáo chiến đấu sẽ không thay đổi. Cái này cũng là 50 giây này. Đấy, lượng sát thương gây ra. Đấy. Có sự khác biệt. Ở đây là 258 triệu tổng lượng sát thương gây ra của đơn vị pháo chống tăng. Còn ở đây là tổng lượng sát thương gây ra là 308 triệu. Bởi vì đơn vị này gây ra được lượng sát thương bởi kỹ năng sĩ quan. Đấy, cho cả các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của mục tiêu nữa. Đây các bạn nhìn thấy ở đây. Đấy, riêng được cộng thêm cái chỗ này là đã khác biệt rồi. Đấy, chúng ta sẽ cùng xem ở chỗ này. Vẫn là 174 triệu và 84,4 triệu lượng sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra cho đơn vị xe tăng hạng siêu nặng nếu như mình chỉ so sánh như thế này. Đây cũng là 172 và 87,2 triệu lượng sát thương từ kỹ năng sĩ quan gây ra cho đơn vị này. Đó. Và để đảm bảo thêm một cái điều nữa thì mình cũng lấy luôn cái báo cáo chiến đấu đến từ anh chàng đối thủ này để xem là với cái lượng thời gian là 40 giây. Đấy, như vậy là thời gian đã có sự chênh lệch. Nhá, thời gian đã có sự chênh lệch. Thời gian của cái báo cáo chiến đấu cũ là 39 giây. Tức là gì? Cô nàng mới của chúng ta kết thúc mục tiêu nhanh hơn. Đấy, so với thiên thần thép mất thêm 1 giây để tiêu diệt được đơn vị xe tăng hạng siêu nặng. Thì trong cái thời gian tăng thêm 1 giây đó thì anh chàng này sinh ra được cái lớp khiên là 86,8 triệu độ bền của cái khiên. Và lượng sát thương kỹ năng sĩ quan phải nhận được đến từ mục tiêu, đến từ các cái đơn vị đồn trú trong căn cứ là 42,4 triệu. Đấy, lượng sát thương kỹ năng sĩ quan và 134 triệu lượng sát thương từ đòn tấn công thường các bạn nhé. Đấy. Còn anh bên dưới này thì nó là đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực mình để vào để minh họa thêm cái lượng sát thương lan gây ra cho các mục tiêu xung quanh. Đấy. Rồi chúng ta sẽ cùng tiếp theo đến bài kiểm thử thứ 3. Thì trong bài kiểm thử thứ 3 này thì mình sẽ đổi bằng anh chàng thủ lãng tử phiêu bạt để các bạn có một cái nhìn khách quan nhất giữa ba cái đơn vị, giữa ba cái sĩ quan. Một là sĩ quan mới xuất hiện, hai là sĩ quan ở trong quầy rượu và ba là sĩ quan đã xuất hiện trước đó rồi. Đấy, thì chúng ta sẽ xem là ưu và nhược điểm nó sẽ như thế nào, xem là trong cái sĩ quan quầy rượu đó nó có xứng đáng để chúng ta đầu tư hay không. Sĩ quan quầy rượu này thì nó đã xuất hiện cách đây rất lâu rồi. Đấy, và một số người cũng đã đánh thức được anh chàng lãng tử phiêu bạt này rồi và mong muốn sử dụng trong chiếc pháo chống tăng của sư đoàn tiên phong. Thì mình cũng tiện đây để kiểm thử cho các bạn luôn và làm cơ sở để cho các bạn thấy được rằng
những cái người chơi ở các máy chủ mới, khi chúng ta đang cân nhắc lựa chọn những sĩ quan quầy rượu để đầu tư thì liệu anh chàng lãng tử phiêu bạt này có còn xứng đáng để đầu tư hay không. Như vậy là chúng ta đã kết thúc cái bài kiểm thử thứ 3. Thì các bạn thấy là đơn vị xe tăng hạng siêu nặng đã bị tiêu diệt rồi, và chúng ta sẽ cùng xem báo cáo chiến đấu các bạn nhé. Rồi, chúng ta đã có báo cáo chiến đấu thứ 3. Ở trong cái báo cáo chiến đấu này thì nó chỉ ghi nhận là 38 giây. Đấy. Tức là tốc độ tiêu diệt đơn vị xe tăng hạng siêu nặng nhanh hơn rất nhiều so với hai trường hợp trước đây. Đấy. Do anh chàng lãng tử phiêu bạt này không có nhiều cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan, mà thông thường chỉ căn cứ vào đòn tấn công thường thôi. Thế nên là lượng sát thương từ đòn tấn công thường nó gây ra được nhiều hơn so với hai sĩ quan còn lại. Đó, đây nhá. Và rõ ràng là nó cũng không gây ra được thêm cho các sĩ quan cho các đơn vị đứng xung quanh, cụ thể là đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực các bạn nhé. Rồi thì mình cũng sẽ đợi thêm cái báo cáo chiến đấu từ người chơi German gửi lại. Rồi, đây rồi, có báo cáo chiến đấu thứ 3 rồi, chúng ta sẽ nhìn thấy nó sẽ rõ ràng hơn. Trong báo cáo chiến đấu thứ 3 này các bạn nhìn thấy cái lượng thời gian nó thay đổi rõ rệt là 28 giây thôi. Đấy. Báo cáo đầu tiên là 39 giây. Báo cáo tiếp theo thứ hai là 40 giây. Như vậy là thiên thần thép cần nhiều thời gian hơn để kết liễu được xe tăng chiến đấu xe tăng hạng siêu nặng của kẻ địch. Trong khi đó thì anh chàng lãng tử phiêu bạt của chúng ta cần ít thời gian nhất để tiêu diệt được xe tăng hạng siêu nặng của kẻ địch nhá. Đấy. Thì trong thời gian ngắn ngủi như này là 28 giây thì cặp đôi này chỉ sinh ra được một cái lượng khiên là 65,9 triệu độ bền thôi. Đấy, trong khi đó thì tổng lượng sát thương nhận phải vẫn là như cũ thôi. Đấy, thì các bạn thấy được như này. Ok. Đấy. Rồi, đấy là toàn bộ cái bài kiểm thử mà mình đã làm cho các bạn xem. Thì trong bài kiểm thử này mới chỉ là kiểm thử đơn sĩ quan. Thì hy vọng là các bạn đã có được cái cân nhắc xem xét xem cặp đôi nào sẽ là phù hợp cho cái đội hình phòng thủ của mình. Dĩ nhiên là nếu như được triển khai cả 3 sĩ quan này thì đấy là một điều tuyệt vời. Còn đây là mình đánh giá riêng lẻ để các bạn cân nhắc xem liệu cô nàng mới của chúng ta sẽ xứng đáng để học kỹ năng, hay là thức tỉnh để có thể đặt nó vào một cái vị trí chính thức ở trong đội hình. Còn ngoài ra thì có lẽ là sẽ phải hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo, khi mà cân nhắc xem đánh thức thêm những cái sĩ quan phụ như là nắm đấm ong chích, hoặc là ngọn lửa bạch kim, hoặc là phóng viên. Thì cái đấy có lẽ sẽ phải thêm một video clip nữa, kiểm thử nữa, bởi vì cái này nó cũng đã dài rồi. Đó, mình sẽ kết thúc video kiểm thử ở đây. Các bạn đừng quên cho mình một like, share và subscribe cái channel nhé. Và cũng cho mình và cũng nếu như có thể thì đăng ký làm hội viên để ủng hộ mình ra thêm nhiều video clip hơn nữa nhé. Còn các bạn có những cái cặp đôi kiểm thử nào hoặc là học kỹ năng nào thì hãy để lại ở phần bình luận. Mình cũng sẽ cố gắng sắp xếp thời gian để thực hiện các bài kiểm thử đó cho các bạn. Còn bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye!